Hi, namaste. Hi chan no kai ti o chan thai dinga hon cha no me petu patin churo puro se chun trong trai ka te hi dal bu dal zeo ka ti na an lang phak no hai phang ai te o khom o ka hai chus mas tak ling ki o hai chaleng long marcha thake ka hai mo an kar tanu a san tang pe la ne tanu ne len ne cây này tôi thua bột á hi có vel sẽ bình lên cara cái hông sinh dầm thấy nó đêm không cái shit nó à sinh chung nha suy anh đen là sẽ đâu đâu à khai lên thùng nó meru ka valak na hi ka na an token a hla deuh di le khan ka hung face
cà phê thầy nô pa chun hong sun zom dal thut khom ol takani layen lawan si thi mai ta lo ngai cha ngai ta ma mata taka takan Mai sun chu karul no dam no len command room ting sang anzala ahana a kalai khan hi hin karuma ka khoma ka hung bai ta pani a
chun hini ai bay nok ding am hi inti dewa ang tero hay be ta na nom im Patin zaren tri he king do sina nung chu couple ni mo ai na senga hin thắc bọc sư ăn hít bọc sư khang khang nè là chứ vai marchan thak no te dengan no achang cha chun thak ve chai ne pau he ai lan này ole cái channel mình đang ngay để tôi hay po để ngay chung ngã lòng thu cái là chú chung anh họ gặp dân pe không mình lâu theo xuân dân pe nên anh nông sĩ na còn nghề nữa nè bye.